Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn cái món bánh nếp dẻo nha, bánh nếp lá dứa. Hấp lên thì nó mềm dẻo ở bên trong, khi mà chiên thì nó giòn rụm ở bên ngoài, bên trong thì dẻo. Để trong tủ lạnh mình ăn cũng ngon luôn. Làm sẵn vậy nè các bạn, cấp đông mình để ăn từ từ cũng rất là ngon. Bên trong cực kỳ dẻo và thơm mùi lá dứa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 2 chén bột nếp 300g. Còn bên này là 250ml nước lá dứa nè. Cái nước lá dứa này mình xay sẵn, cái mình để tủ lạnh cho nó lắng thì nó mới đẹp và nó thơm. Thêm 2 muỗng canh đường, chút xíu muối nữa nha. Còn này là nước cốt dừa nè, mình dùng thêm chút xíu cho bóng và nó béo. Rồi sẽ cho 300g bột nếp vào trong thau. Các bạn cũng cho chút xíu muối vô để cho cái bánh nó đậm đà. Kết hợp thêm 2 muỗng canh đường nữa, cái bột nó sẽ dẻo và nó ngọt, ngon. Sữa đặc hoặc là nước cốt dừa tùy ý thích nha. 250ml nước lá dứa nhưng mà mình sẽ cho vô từ từ ha. Tại vì tùy theo loại bột cũ mới nữa nên là các bạn đừng có cho hết một lần. Bột cũ thì cái độ hút nước nó ít hơn. Mình cứ cho từ từ, cái mình dùng tay mình bóp cho nó tơi ra vậy nè. Nhồi cho nó dẻo lại. Bột bắt đầu dẻo mịn rồi nhưng mà mình thấy còn hơi khô nên mình sẽ cho thêm chút xíu nước lá dứa vô nữa nha. Các bạn cho khi mà mình nhồi mình thấy nó dẻo và nó mềm tay là ngon chứ đừng có cứng quá mà cũng đừng nhão quá mình hấp nó sệ bánh Nó dẻo vậy nè, nó mềm và nó bóng tay lắm. Do là mình cho nước cốt dừa đó nên là cái nếp của mình nó bóng, nó không có bị dính tay. Rồi mình sẽ thêm vào đây thêm muỗng canh dầu ăn nữa nha. Bột nếp phải có dầu ăn nó mới chống dính và giúp cho bột nếp của mình nó mềm hơn. Nhồi sơ lại cái, khối bột lúc này nó dẻo và nó mềm tay dữ lắm. Vậy là bánh của mình nó mới ngon. Nhồi bột mà các bạn thấy nó khô quá là bánh dễ bị cứng lắm ha. Rồi bây giờ mình sẽ vo viên luôn. Mỗi một cái bánh thì mình vo tròn một cục bột vậy nè. Kè cho nó hơi dẹp dẹp ra. Rồi các bạn để nó lên cái miếng giấy chống dính, miếng giấy nến thoa chút xíu dầu ăn nha. Cái miếng bột các bạn để lên vậy là nó không có bị dính đâu, chút mình hấp ra nó dễ tróc. Cũng làm lần lượt, cứ vo tròn tròn vậy nè. Mỗi một cái bánh thì một cái viên bột nó giống như cái viên chè trôi nước vậy đó, nhỏ nhỏ thôi nha, đừng có lớn quá ăn ngán lắm. Mình làm hết một lần luôn, cứ miếng nào cũng cho lên cái miếng giấy. Làm xong hết rồi nè, các bạn đè hơi dẹp nhẹ thôi, tại vì khi mà mình để xuống cái cục bột nó còn dẹp ra hơn nữa đó. Xong rồi bây giờ chất vào trong cái nồi, bắt sẵn nước sôi trên bếp nha. Cái xửng hấp hơi lớn nên là mình chất hết vô luôn. Còn nếu mà các bạn có cái nồi hấp nhỏ thì cũng có thể chia ra làm 2 lần để mà hấp. Xếp nó lên vậy nè, nó không có bị dính đâu, không có sợ dính. Nước trong nồi cũng đang sôi nè. Thì bánh mà các bạn hấp phải nước sôi sẵn dễ tính thời gian lắm. Rồi mình sẽ hấp lửa nhỏ trong vòng 15 phút, nhớ xả hơi nước. Đủ thời gian là mình tắt bếp luôn. Trong thời gian hấp mình có xả hơi nước 2 đến 3 lần cho cái bánh nó đừng có bị phình bột. Chứ không thôi nó bị phình, nó sệ bột. Và nhớ bột nếp là các bạn phải hấp lửa thiệt là nhỏ nha. 15 đến 20 phút vậy đó. Khi nào mà mình thấy miếng bột nó trong veo vậy nè, nó mới chín. Chứ mà cái bột nó còn hơi đục là bánh nó chưa kịp chín. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra hết luôn. Cái miếng bột nào cũng tròn, bóng và thơm nhất cái mùi lá dứa luôn. Mình xay ra sẵn để tủ lạnh nên lá dứa thơm lắm. Bây giờ sẽ cất vào tủ lạnh nha. Đây là toàn bộ phần bánh mình đã cất vào tủ lạnh được vài tiếng đồng hồ rồi đó. Bây giờ nó cứng lại lắm rồi. Bánh mà các bạn cất vô tủ lạnh nó lạnh thì cái bột của mình nó cứng. Cái miếng bột nó cứng, các bạn đem ra mình chiên nó mới giòn. Chứ còn mới mà hấp xong bột nó mềm lắm, mình chiên không có được nha. Nó sẽ bị chảy bột và cũng như là bánh không giòn đâu. Rồi bắt sẵn cái chảo dầu cho nó nóng, để lửa vừa thôi. Mình sẽ thả từng cái miếng bột vô để chiên. Để lửa vừa cho cái bánh của mình nó phình lên nó giòn và nó phồng ở bên ngoài.
Nhớ là các bạn để cho nó thưa ra nha. Cái bánh này đừng có dính lại với nhau, nếu mà dính lại chút xíu nữa là nó chảy ra, nó dính á. Nó phải thưa vậy nè. Khi mà một mặt nó vàng rồi các bạn sẽ trở bề. Lúc này các bạn thấy cái bánh nó phồng lên rồi đó. Bột nếp mà chiên lên nó là nó phồng ngon lắm. Muốn cho nó vàng và nó giòn nhiều á, thì lúc này các bạn cứ để chiên tiếp ha. Chiên hai mặt cho nó càng vàng á, thì ở bên ngoài nó giòn rụm luôn. Còn mà mình chiên hơi hơi vậy nè, vớt ra lại chút xíu nó dễ bị mềm, nó không ngon. Thơm quá chừng luôn, thơm mùi lá dứa. Và nó phất lên cái mùi bột nếp chiên nữa, giống như các bạn ăn xôi chiên vậy đó. Mình chiên thêm chút xíu nữa ha. Chiên cái này cũng nhanh lắm, không có lâu đâu. Khi mà mình thấy nó vàng và nó giòn đều hai mặt đó, thì gấp nó lên để qua bên cho nó nhỏ dầu xuống bớt, thì bánh nó mới giòn lâu và ăn nó không có bị ngán ha. Mình cũng thả tiếp tục vô, mình chiên nó thưa thưa vậy nè. Mỗi một đợt bánh thì mình chiên vài phút là nó giòn hai mặt rồi. Bánh chiên xong để cho ráo dầu thì mình mới xắt nó qua bên. Cực kỳ giòn luôn. Hồi nãy mình chiên những cái sao cho nó hơi vàng nhiều một chút vậy nè, để cho nó giòn lâu và nó phình lên, nó không có bị xẹp trở lại. Bánh này phải giòn giòn ăn nó mới hấp dẫn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh nếp chiên giòn rồi. Bánh nếp lá dứa, hấp hay là chiên gì cũng ngon. Với bột này nó có mùi lá dứa kết hợp thêm nước cốt dừa đó, nó béo béo, mình chiên lên cực kỳ thơm luôn á. Ở bên ngoài giòn giòn, bên trong thì dẻo mềm, không hề bị cứng. Cái bánh này đơn giản chỉ với bột nếp mà ăn siêu cuốn luôn. Nó phình ra nè các bạn, giống y như là mình chiên bánh cam vậy ha. Rồi bây giờ mình bẻ nó ra nè. Đó, ở bên trong nè, dẻo nhẹo luôn và nó mềm nha. Làm phải có mùi lá dứa nó mới thơm, chứ làm nếp trắng không là nó không ngon đâu. Giòn quá chừng luôn các bạn. Ngọt ngọt vừa vừa, không quá gắt ha. Mình làm cái này mình không có thích ngọt nhiều đâu. Ngọt dịu dịu, kết hợp thêm độ thơm của nước cốt dừa và độ béo của nước cốt dừa và cái mùi thơm của lá dứa nữa. Bột giòn giòn, ăn cực kỳ ngon luôn á. Còn nếu mà các bạn thích cho nó ngọt hơn, mình có thể chấm với sữa đặc đó, cũng hấp dẫn vô cùng luôn á. Cắn một miếng nó giòn rụm mà nó béo ngậy ha, ngọt ngọt đậm đà nữa. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.